Ok, thế thì hôm nay mình sẽ đi qua cái phần kế tiếp, rồi xong đó thì chắc là chẳng là hôm nay thì sẽ không có lab, để mọi người có thời gian cuối tuần làm mấy cái bài lab, đến bài lab 10 lại nha. Vì lab thì hôm trước là mọi người để dồn nhiều quá nên bây giờ khó. Ok, hôm trước là mình đã đi qua cái chuyện là mình dùng role, dùng việc phân quyền cho cái hệ thống vCenter để cho các user nó có thể access được. Thì hôm nay mình sẽ đi tới chuyện là làm thế nào để mình backup và restore một cái vCenter update. Mọi người đều thấy slide được đúng không nhỉ? Vâng anh. Dạ thấy anh. Ok, thì trong bài học này thì thì trong bài học này chúng ta sẽ đi qua phần backup của vCenter update, đặt schedule. Thì trước đây cái phiên bản vCenter update phiên bản 6.5 thì nó đã có backup rồi, nhưng mà lúc đó chưa có đặt scheduler được, nên bây giờ từ phiên bản 6.7 thì đều có cái chức năng là schedule. Bên cạnh đấy thì việc backup vCenter mình sẽ có rất nhiều cách, phương thức để backup. Thì mình sẽ học qua phần là restore cái vCenter update từ backup như thế nào. Thì mình sẽ có những bài demo cho mọi người xem. Chắc là mấy cái đoạn video demo thì mình sẽ gửi lên trên hệ thống, trên Microsoft Teams cho mọi người để mọi người download. Đúng không? Thì mình sẽ có ok, mình đang gửi vào team cho mọi người rồi. Thì đối với vai trò như là một người quản trị của hệ thống VMware đó, thì mình sẽ có một cái role là làm thế nào đảm bảo là việc vận hành cái vCenter server, và nó có đặt cái tác vụ cũng là backup cái vCenter data hàng tháng, và luôn luôn đảm bảo là độ sẵn sàng của con vCenter này là 99,99%, tức là tương đương với một năm chỉ được downtime là 52,56 phút. Thì để làm việc đó như thế nào? Thì trước đây thì mình thông thường mình sẽ có nhiều cách để backup các máy ảo vCenter server bằng nhiều phương thức, bao gồm là chẳng hạn là email backup, chúng ta backup những cái máy ảo, hoặc là chúng ta sẽ có một phương thức thứ hai nữa là dùng file backup. Thì cái phiên cấp vCenter server backup và restore nó là một cách nó dùng để, đó là một cái tính năng mà được hợp ở bên trong cái giao diện 5480, tức là bởi vì console management của vCenter. Thì VMware tạo ra cái việc này để giúp chúng ta thứ nhất là đảm bảo về độ sẵn sàng của data của vCenter, đồng thời là giảm thiểu cái thời gian mà mình restore data đó. Nhưng có ai ở đây mọi người chúng ta đã từng restore một con vCenter bao giờ chưa nhỉ? Restore nguyên một cái email backup từ một email á, backup máy ảo xong restore lại, thì khoảng thời gian mất bao lâu để chúng ta làm được đấy? Có ai đã từng làm câu chuyện đó bao giờ chưa? Thì trước đây thì mình đã từng restore một cái hệ thống vCenter server Applian này. Thì vì nó bị lỗi nên restore lại thì nó mất khoảng, với dung lượng khoảng 100 GB thì nó mất khoảng 3 đến 4 tiếng đồng hồ để restore.
Thì với việc mà backup theo cái dạng hình thức của thông qua cái cổng vCenter Server Management này, thì chúng ta nhất định sẽ không phụ thuộc vào cái phần mềm backup. Thứ hai là cái thời gian mà chúng ta restore lại nó nhanh hơn rất là nhiều. Trong khoảng chừng nửa tiếng là chúng ta có thể có một cái hệ thống vCenter Server mình có thể khôi phục hoàn toàn. Thì ở đây trong cái khi mình đăng nhập vào cái port 5480 á, thì mình sẽ thấy là nó sẽ hỗ trợ một số tính năng các phương thức backup qua FTP, HTTP, HTTPS, FTP, FTP, NFS và SMB. Mình có thể backup. Đồng thời nó có một optional là chúng ta có thể encrypt cái backup chúng ta đồng thời chúng ta sẽ restore nó từ cái giao diện của vCenter Server Update. Cái install giống như hôm trước mình thấy có một nút là nút restore. Thì đây là nói quay lại là gì, chúng ta có hai phương thức để backup. Một là backup theo dạng file, mình sử dụng cái vCenter Server Management, dùng cái GUI install của cái vCenter, sau đó chúng ta restore nó, và chúng ta có thể đặt lịch để backup như là restore. Còn email backup là chúng ta dùng một cái phần mềm hạng thứ ba mình để backup cái máy ảo đấy. Thì cái việc backup cái vCenter Update là đơn giản rồi. Sau khi mình login vào giao diện 5480 với account là root, thì chúng ta đến phần backup. Ở đây mình đến phần backup thì nó có cái tác vụ là backup now. Thì nếu chúng ta muốn backup ngay lập tức, khi chúng ta gọi là chọn backup now, chúng ta push cái đường link mà chúng ta backup, nó đã đăng nhập cái server chúng ta backup chẳng hạn FTP server, thì chúng ta có thể có account nào đó root hay là account của chúng ta. Đồng thời option chúng ta có cái phần encrypt này chỉ là option nha. Option để chúng ta làm gì, chúng ta backup cái mã hóa cái file backup chúng ta. Ví dụ chẳng hạn ai vào cái file server mà có thấy file backup đấy thì không có nào đọc được dữ liệu cho nó. Rồi cái DB health check nó check cái database thôi, mình có thể disable nó, không disable được. Rồi, phần data thì lưu ý nha, ở đây phần backup bắt buộc luôn nó sẽ backup cái phần inventory và configure. Đấy. Còn cái start, status, event, task thì chúng ta có quyền select chọn backup hay không backup. Ví dụ như chúng ta muốn backup phần này nữa thì nó sẽ tự động tính toán lên tổng số lượng size chúng ta backup là bao nhiêu. Và file này nó sẽ sau khi nó backup nó sẽ pha ra một file .tar đặt trong cái folder này. Mình đọc cái chữ NIC mình cứ tưởng là người yêu cũ không à. Rồi để restore một cái file từ một cái file mình đã backup rồi thì mình dùng lại đúng cái Azure file của công ty center. Khi mình deploy một cái máy công ty center update mới thì nó có cái nút icon nút restore ở đây. Thì khi mình nút restore này, nó sẽ khi chọn cái này thì nó sẽ có làm hai bước. Bước thứ nhất là nó sẽ deploy một cái new update mới, và thứ hai là sau đó nó restore từ cái file mình đã backup bỏ vào lại chúng cái new vô cái update mới đó, thì mình sẽ có lại công ty center của chúng ta. Rồi bên cạnh đấy thì cái vCenter backup nó giúp chúng ta configure. Chúng ta có thể cấu hình là backup theo dạng schedule, chúng ta một phần configure nhá. Ở đây chúng ta sẽ nhập phần tương tự như thế, nhập username password. Thì chúng ta đặt lịch là daily hay monthly hay weekly là theo chúng ta ý chúng ta đặt giờ, thời gian là encrypt. Rồi nó có chức năng là retain on backup, tức là mình có thể là nó retain on backup rồi nó giữ lại các bạn backup, nó giữ lại bao nhiêu là bản, giữ lại tất cả các bản hay là chúng ta giữ lại có một đến bản cuối cùng đó, rồi có được bản cuối cùng bao nhiêu. Và nó sẽ để mình bị kiểm tra cái tiếp để mình kiểm tra cái backup này mà nó thành công thì mình để thêm cái tác vụ backup trigger. Nó đang hiện tại nó đang tự động là nó đã có một cái
alarm ở trong hệ thống vSphere client của mình rồi. Lưu ý là mình chỉ setup được duy nhất một kiểu schedule đã đặt backup thôi nhé, chứ không thể được setup được nhiều cái backup như hiện mọi người thích thì mà để đặt backup theo một ngày, xong thêm một cái backup theo tuần, thêm một backup theo tháng nữa, thì nó sẽ không thực hiện chuyện đó, mà nó chỉ có setup duy nhất một cái schedule cho một thời điểm thôi. Rồi để sau khi mình backup xong thì mình sẽ thấy được là mình có thể bấm vào phần view, là mình sẽ xem được là cái existing mình define là như thế nào. Như vậy hiện đây mình đã giữ lại tất cả bản backup, và mình backup cả data, cả inventory, cả configure, cả task, event, status. Mình có thể disable, enable lại, hoặc là mình delete, hoặc là mình edit nó đó. Giờ mình sẽ demo cho mọi người cái phần mà backup nhé. Welcome. My name is Joe Cooper with VMware Education. You know, as vCenter Server becomes a more and more important component in our software-defined data center, it's ever more important that we're able to take proactive steps to protect it. Now, there's a number of ways to do this, of course. Simply using vSphere High Availability does a great job of protecting vCenter against hardware failures. You can also use the new vCenter High Availability feature to create replica vCenter servers that can take over from a failed vCenter system in even less time than it takes vSphere HA to kick in and completely restart the system. Now, when patching or performing maintenance on vCenter, you can always take a snapshot of your vCenter appliance VM to be sure that you have a rollback plan should something go wrong with your change. You can even rely on your backup team to ensure that the vCenter appliance VM is backed up along with all of the other virtual machines in the environment. See, there's lots of ways to do this. But sometimes, as a vSphere administrator, we'd like to take that job into our own hands and be sure that we have the ability to take a backup on the spot, or even create a regularly scheduled backup so that we have instant access to complete a restore operation more quickly and without relying on other complicated backup systems. So with the release of vSphere 6.5 and improved with every subsequent release of the vCenter appliance, VMware has introduced a file-based backup system and restore mechanism. And in this video, we're going to show you how this works. So what I've got here is a vSphere environment managed by a vCenter server. And I have built on top of that another vCenter virtual machine to act as a demonstration. If I open a web console to this, we can see our vCenter appliance here. And we can see its IP address 192.168.1.80. We can see its fully qualified domain name at vcenter01.thecoopers.lan. That's my home lab. Okay, and that if we visit the appliance at vcenter01.thecoopers.lan on port 5480, what we have is the vSphere Appliance Management Interface, or VAMI. Let's actually have a look at what this looks like. When we first bring this up, it'll prompt us to log in. We are here managing the appliance itself. So we're going to need to use an appliance username like root. Okay. As we log in as root, you'll see all kinds of really great information that you can do with this. But one thing that we're concerned about here with is backup. So if we go to this backup tab, you can see that I've done a couple of them already. Okay. Now, with the initial release of this, we supported FTP and HTTP, but as we have improved this, we now add NFS and CIFS or Samba shares to this feature. So all we have to do is configure this to push a vCenter backup. This is actually a file-based backup, right? A vCenter backup to a remote server. We can then use that remote server and the backup that it has to complete a restore operation should we lose vCenter. So let's see how this works. What I'm going to do is either configure a backup schedule,
where I'll push the location of the backup. Now the help info button here gives us really good information about the format that this should be in. Okay, we'll show the protocol and then the path. In my case, I actually built a little NFS server on a Synology device that I have in my home lab. So you can simply point to that. If you need credentials to access this, whether it's NFS 4.1 or if it's FTP or a CIFS or Samba share, add those credentials here, and then schedule the backup. Okay, you can retain a certain number of backups or all of them, and so on. Right, the system will calculate for you the size of the backup, itself. Now, in my case, you can see my vCenter server. So I've headed over to vCenter01.thecoopers.lan. It's empty. There's nothing here. There's no VMs, there's no hosts. I just built it for this demo. I created a cluster, right, and a data center. So it's called demo data center and demo cluster. Now, if for some reason this vCenter should go away, it blows up, okay? In this demo, I'll simply power it off once the backup is created, okay? Then we'll be able to create a new vCenter and import the data that we had just backed up. So let's head back over here to the appliance. And rather than creating a schedule here, we'll hit the Backup Now button, okay? And the Backup Now says, point it to, choose the protocol first of all. I'll use NFS. Point it to your NFS server. My Synology is at 192.168.1.22, and point it to the path of the NFS export. In my case, it's on volume 2/NFS_vSphere, like so. Now, I'm using NFS version 3 with auth-sys authentication, so I don't need any credentials here. I'm not going to encrypt the backup if I don't want to, and so on. Okay, but here we've got the ability to do that. I can perform a database health check before the backup occurs, and I can choose what data I want to back up. Now, I've got to back up the inventory and configuration of vCenter. That's the big deal, right? But you can choose whether or not you additionally want to add statistics, events, and tasks. Now, in your case, this is going to be far larger than 286 megabytes because I'm going to assume that you've got stuff that you are managing in your vCenter, maybe hundreds or even thousands of hosts and virtual machines. I hate it when it says optional under description because you should always give it a description so that you know, for example, if I'm doing a manual backup, why I might be doing a manual backup. Let's call this a backup for demo purposes. And I'm going to hit the start button. Okay. So it's starting a backup. Now you're going to see that there's a couple of errors, and I have a completed one, just so you are aware I canceled these tasks just in prep for this little demo here. Now in my experience, this is going to sit for a while, and what's going on here is it's actually creating the backup itself. Okay. This took probably 4.5 minutes out of the 5 minutes of the last backup. So it's exporting all of the logs, it's exporting all of the data that's there. So this piece will take some time. Then all of a sudden you'll see it jump, and you'll see that it's transferring the data to in my case, my NFS share. Let's actually head over to that NFS share so that we can see what this looks like. I'll log into my little Synology device here. I'll open a file explorer, and you'll see that NFS vSphere export along with all my other fun stuff. And you can see that here is the export, and here's the vCenter it's backing up, and there's a folder path, and in that folder path there are a whole bunch of compressed gzip files. And you can kind of see by having a look at what the file names are exactly what vCenter components are backed up, are stored in these. Okay, so that's my backup.
Let's go from there and we'll check back and see how our backup is actually proceeding. Okay. Doing fine. Now at this point, we're going to speed up the video until it finishes. So you can see it's finally transferring. And now that it's transferring, it's actually moving pretty quickly. And 5 minutes later, the job is done. You can head back over to your NFS, export here, do a little refresh. Ok, vừa rồi là chúng ta thấy là chúng ta thực hiện cái việc backup cái vCenter bằng cách là chúng ta vào trong cái giao diện vCenter Management và chúng ta thực hiện cái việc backup nó. Thì nó có nhiều hai cái demo. Một cái demo đầu tiên là cho mọi người thấy là chúng ta hãy setup cái daily backup hay là monthly hay gì đó, giống như nãy cái slide mình trình bày. Còn cái phần kế tiếp là ở đây là một ví dụ là chúng ta có một vCenter 7 và chúng ta thực hiện việc backup nó. Thì đây trường hợp chúng ta backup now, chúng ta dùng qua cái cổng là giao thức là NFS để nhập vào cái đường dẫn giữa cái folder, chúng ta backup, chúng ta đặt mục tiêu. Thì sau khi nó backup xong, ta vào thử phần nắp chứa cái file vCenter, chúng ta sẽ lúc vào đây. And you can see that here is the export. Export ra thì and here's the vCenter it's folder backing up. rất nhiều. And there's a folder path, and in that folder path, Tất cả there are a whole bunch các file backup nó được nằm ở đây hết. of compressed gzip files. And you can kind of see by having a look at what the file names are exactly what vCenter components are backed up, are stored in these. Okay, so that's my backup. Let's go from there and we'll check back and see how our backup is actually proceeding. Okay. Doing fine. Now at this point, we're going to speed up the video until it finishes. Mọi người được kêu chuyện error đó, error là do ông kia ông demo ông tự cancel ra. So you can see it's finally transferring. And now that it's transferring, it's actually moving pretty quickly. And 5 minutes later, the job is done. You can head back over to your NFS, export here, do a little refresh. You can see that you've got a folder for your vCenter backups, and now we've got multiple vCenter backups here. Okay, so there's the new one. And it's listed, and you can see the times kind of match up very nicely right there. Okay, so that's the nice and easy backup process. In a second, we'll have a look at the restore process. Okay, bước kế tiếp. Well, welcome back. So we're about ready to do now a restore of the backup that we had just placed on our Synology NFS show. So let's see how this works. This is what we're going to do. First of all, the idea here is that we've had some sort of catastrophic failure. So our existing vCenter, which can be accessed through its DCUI or through the vSphere client right here, has gone kablooey. So let's kablooey it. In fact, let's not shut it down gracefully. Let's just power the thing off. Okay? And gone. And gone. And yeah, that ain't coming. Whoops, not that one, but that's not coming back. None of these are coming back. Even the VMware, that's not coming back. None of that stuff is going to work right at this point because we have now lost our vCenter. Okay, I could even be kind of rude and delete that virtual machine if I wanted to. In fact, why don't I? Now we remember its DNS name was vcenter01.thecoopers.lan, and if you'll remember, it was running on 192.168. Mọi người để ý nha, bây giờ bạn ấy support cái vCenter 7
Và lưu ý là cái đường dẫn của con vCenter 7 đó là vCenter01.copper.len. Thì bên này thì .1.80. Okay. So at the very, you know what? At the very least, I'm gonna remove it from inventory. Right now, it's really gone. So how do we restore the thing? Well, the first thing that we need to do is come back to our vCenter installer that we had downloaded from VMware. And we know that this is an ISO image that we downloaded from VMware. And now I'm running this on Windows, but you can actually do this from a Mac, and you can do this from a Linux machine. But I want to mount this ISO image. The way that I do it on Windows is I say open with Windows Explorer. Voila, there's the ISO image, and you're going to see the CLI installer within this ISO image. So let's go ahead and launch the CLI installer. There are a bunch of different versions, not the CLI installer, silly me, the UI installer. Here is the Win32 version of it, and you're going to see installer.exe right here. Giờ cái tiếp là để restore thì chúng ta sẽ vào cái ISO file của vCenter. Vào đúng cái tương ứng là VC UI installer gồm Win32. Nếu chúng ta dùng trên Windows, còn nếu chúng ta dùng Mac thì cũng là VC SA UI installer Mac hay là Linux. Chúng ta chọn cái phần installer. And we're going to launch the installer itself. Excellent. Okay, so we've got this installer launched. This is the exact same installer that I used to install vCenter or upgrade from 6.7 on the appliance or migrate from the Windows version of vCenter. Now I can actually do a restore. And the process is very similar. Let's go ahead and do this restore. It's going to do this just like the install did in 2 stages. The first thing it's going to do is deploy a brand new vCenter server, and then it's going to restore the settings from your old vCenter. So let's walk through the wizard here. Okay, so here's the introduction. We'll hit next. We'll accept the end user license agreement, and now we've got to find the backup. Okay. Bước từ này là mình sẽ bước cái địa chỉ mà cái vùng mà mình đã backup. Now, if you will remember, one of the brand new features in vCenter 7 we mentioned in the appliance was to do a backup to an NFS export or Samba export, or SMB CIFS. The restore doesn't work from those, unfortunately. We can use HTTP or FTP and the secure equivalents of those. So I've copied the URL. I set up FTP on my Synology, because why not? And I am going to point it to the folder where the backup JSON file lived. We're going to actually see that over here. So let's open up File Explorer. You'll see this backup metadata JSON file. Okay, this is the folder that we want to point it to. So back here in this UI installer, right, I've copied and pasted FTP://. Let's go ahead and add, of course, the IP address of the FTP server, and then the folder, NFS vSphere, vCenter, and then, right, that's the full folder, and then there's the backup itself. In this case, we're going to give it a username and password that's acceptable to the FTP server. Very nice. Okay, it's going to establish a connection, and then it's going to read the metadata out of the backup. Right, there's the location of it. This is when the backup was. I didn't add a description in that first one. That's all right. There's the host name. It's a vCenter. It's got 2 vCPU and 12 gigs of RAM, and there's the backup version, and there's the version of vCenter. Excellent. 359 gigs of disk space. That's the configuration with that vCenter. Okay. Now, where are we going to put it? Now, in my case, I'm going to put it on an ESXi host. I could just as easily put this on the vCenter that's managing that host. Okay? And it's actually probably a better idea. But the reason I want to point this to vSAN02 is to remind you that if you are doing this directly to a host, if this host is a part of a DRS cluster, you're going to want to make sure that you disable disable fully automated mode in DRS, so that as soon as this thing gets built and powered on, it doesn't actually start vMotioning all over the place, and now all of a sudden it's not located on vSAN02. Okay, so DRS must be in manual mode or disabled
on the cluster that the host lives in. All right, fine. I'll type in the password for the root user on the host. It's going to configure, it's going to verify the thumbprint, give me a certificate warning saying it doesn't like that, and now it's going to ask me for a new name for the new virtual machine it's about to deploy. I'll call it vCenter 01 restored. Just because I can't call it vCenter 01, well, I actually could have. We'll call it vCenter 01. Why not? Because I had already removed that VM from the inventory. So there's at least not a duplicate VM. Okay. You have a root password. And hit next. Set the deployment size is coming next. I'll leave it just like it was. Select the data store. I'm going to put it on my vSAN array. Configure the network settings. It's going to grab the network settings from the backup. There's the fully qualified domain name. There's its IP address. We've got its subnet mask, prefix claimed, right? And its default gateway and the DNS servers. Wonderful. And now I am ready to deploy. But you know what? I'm actually going to go back and select thin on the data store. I should be able to do that. I missed it. There's thin disk mode. Ok, tức là bạn này lúc mà bạn deploy, tức là mình khi bạn restore, bạn tạo ra một con máy mới, sau đó bạn set up cái target đó bằng cách sau bạn sẽ chọn những cái kích thước chẳng hạn tiny hay là data store. Thì trong quá trình bạn chọn, bạn gõ đúng cái địa chỉ IP cũ thì verify lại bạn phát hiện ra là cái disk của bạn đang thay bảo là thích, thì bạn muốn chuyển lại thành là thin disk mode thì bạn back lại cái data store bạn chọn. Very nice. And we'll run through. Okay. It is always a good idea to review this. After all, I actually just caught that. I didn't want to consume all that vast amount of disk space in my 300-something gigs on my little vSAN data store in my case. Okay. So make sure you review that. Now you're going to hit the finish button. Now we're doing two stages, right? We're going to deploy the vCenter server, and then we're going to restore the settings. Đó, bước 1 là nó deploy cái con vCenter mới nhé. Mọi người sẽ để ý là chúng ta sẽ thấy có cái vCenter mới xuất hiện. Okay, so we are now ready to continue on to stage 2. But let's have a look at actually what's happened in the environment here. So the restore that we did actually showed or brought in the old VM because we had deleted it after we did the backup. So we can remove that from inventory again, and we see this brand new vCenter O. Rồi, tại sao nó xuất hiện có hai cái này là bởi vì cái cũ á, nó tự động mình đã có đấy rồi, bây giờ mình sẽ remove cái nó đi thì nó sẽ ra, mình dùng cái con 01 có dấu ngoặc 1 á, là con mình đã restore mới. One VM that has been built and powered on. Now at this point, it isn't configured. We haven't imported any data whatsoever, but we'll notice that we've got the fully qualified domain name, vcenter01.thecoopers.lan. We have its IP address, 192.168.1.80, and any systems that at one point relied on this can continue to rely on it. So let's go ahead and continue to load stage 2, where actually the backup now will be imported into the environment. This is a very simple process at this point. We're just reviewing the backup details, okay? It points us to the backup. It's got the username and it's got the password, and it notices, hey, you're running FTP, not FTPS. It's not encrypted, fine. We'll hit next and it'll validate itself. Now, we'll add the single sign-on username and password here, right? This proves that we actually have rights to this environment, okay? So I set up administrator at lab.lan as opposed to, not lan.local, but it was lab.lan. Thì đến bước là mình nhập lại single sign-on We'll của mình nhé, để nó verify. Looks like. It's going to validate this. Okay. It's giving us a couple of warnings here, and it's saying, hey,
I typed in the password wrong. Okay, we can ignore that actually and go ahead and restore. Okay, it also lets us know that at one point this thing was in linked mode with another VM. I had actually done a converge, so we'll go ahead and ignore those errors and proceed. It's also noticing that says, hey, make sure that you shut down the old vCenter first. Okay, otherwise we're going to have an IP address conflict. We had already done that, right? So let's hit the finish button, click OK, and it's going to continue the restore. Sau khi chúng ta kiểm tra và verify xong thì chúng ta bắt đầu doing cho nó chạy finish, thì nó có trong quá trình là restore từ giải và là enable. Okay, this is really great. The job finished successfully. The services have started, and we've restored the vCenter. We'll come over here and do it. Let's first of all check on our vCenter server itself. Can launch a web console. It's hanging in there. All right, that all looks good. We'll head over to the VMware interface, see how this is doing. Prompts us for a login. We'll head over to vCenter. Mọi người thấy là vCenter gọi lại itself through the vSphere client is loading. Tất cả mọi thứ đang backup. And would you look at that? Our data center is there, our cluster is there, and our virtual machine is back. All right, including the expiring licenses. Well, that's great, everybody. So that shows us how to do a backup and a file-based restore, file-based backup and file-based restore of our vCenter appliance. That does it for me. Have a nice evening, good day, good morning. Take it easy. We'll see you next time. Next là mình sẽ nói về phần monitor của vCenter Appliance. Thì để monitor nó thì thông thường thì nó sẽ, cái log của nó sẽ có, thông thường nó sẽ khoảng nó sẽ có retention, nó ghi đè lên lại khoảng sau 30 ngày nó sẽ ghi đè lên. Và trong log nó sẽ luôn tất cả những trạng thái chẳng hạn như là action, những cái hoạt động của, đây là các vCenter event, thì chẳng hạn hoạt động của con host như thế nào, host trạng thái như ra sao, thì chúng ta lướt vào đây thì nó sẽ có phần description ở dưới. Thì những cái log này nó được có cái ID hoặc là đường dẫn file path này nọ, và từng event, bản thân cả event với alarm của mình cũng đều nó cũng sẽ display ở trên cái những thông tin như này. Nó sẽ display tới các cái tình trạng là service bị heo, bị của vCenter nó bị như thế nào, nó cũng sẽ post trên những cái thông tin như thế này. Thì về log của vCenter thì log vCenter ở trên hệ thống log chúng ta sẽ có một số cái là chúng ta sẽ set log là chẳng hạn như chúng ta nào không muốn control dạng log là dạng là log là error, chỉ là show up của error thôi, hay là show up cái phần warning là error và warning, info là những cái normal logging. Rồi ra mình có verbose, mình sẽ có những cái thằng trivial, đó là extend của verbose, đó là đi sâu hơn với thông tin. Thì mình khi mình change log này thì không cần nhất thiết, mình sẽ không cần restart cái vCenter system. Thì để change cái log mà mình muốn show up ra thì thông thường mình sẽ vào phần trên giao diện vSphere lên nhé. Chúng ta vào phần configure tab, mình chọn general, mình chọn edit, để ở đây làm xuống phần log setting thì nó sẽ chọn cái log mà mình muốn show up ra như thế nào. Có ai chỉnh này bao giờ chưa? Chưa anh ạ, chưa là sẽ chỉnh thế này.
Đó là trường hợp là chúng ta muốn thông thường thì default lúc nào nó là cái info, nhưng mà thông thường thì một số cái mình muốn đi sâu chi tiết log hơn thì mình sẽ điều chỉnh. Tất nhiên mà khi mình điều chỉnh này thì log nó sẽ mau hết tài nguyên hơn. Rồi, bên cạnh đó thì chúng ta có thể forward cái log cái sys log của vCenter hoặc là cái SI log này mình về một cái hệ thống là sys log server. Thì thông thường là các hệ thống, các công ty đều có hệ thống sys log center, nhưng cái dạng tất cả các sys log đa phần là chúng ta sẽ làm dạng D-test. Thì ở bản thân VMware thì cũng có một cái bộ công cụ là tên là Visualize Log Insight. Thì Visualize Log Insight thì nếu mà ai đã dùng Splunk thì nó cũng tương tự khá giống như cái cấu trúc của Splunk. Thì nó sẽ forward tất cả khi mình bấm configure dạng log như thế này, hoặc là khi mà mình dùng cái Visualize Log Insight mình kết nối với vCenter thì nó sẽ hỏi là mình cái đồng ý là cấu hình sys log tất cả mọi thứ cái từ host cho đến vCenter trả về nó không. Thì nếu mình nói ok một phát là tất cả mọi thứ nó sẽ tự nhảy, nó cấu hình hết cho mình từ phía là vCenter, từ phía NCK host. Còn nếu bình thường, nếu công ty chúng ta có cái phần sys log server riêng rồi á, thì mình có thể là dùng khai báo tự bằng cách là log vô phần sys log của vCenter trong cái giao diện là 5480 này. Thì khi mình vào giao diện 5480 mình chọn configure, vào phần sys log chọn configure, gõ cái đường dịch link của cái server log và chúng ta bỏ cái port vào. Chẳng hạn thông thường là edit setting 514 này, sau save lại là chuyển dữ liệu đi. Rồi bên cạnh đó thì vCenter nó sẽ thông thường nó sẽ check cái tình trạng của database của nó trong khoảng 15 phút một lần. Nó sẽ quăng cái trigger alarm ra khi cái space của nó đạt khoảng 80%, hoặc là nó sẽ quăng warning đến error, từ error đến khi mà cái space dung lượng ổ đĩa nó khoảng 95%. Và một điểm lưu ý là khi chúng ta thấy hết đĩa rồi thì chúng ta add thêm đĩa vào, add thêm capacity vào. Nhưng mà khi mà add thì chúng ta phải shutdown cái vCenter service xuống. Thì thông thường các bạn sẽ shutdown vCenter service như thế nào? Các bạn có biết chúng ta sẽ shutdown vCenter service thế nào không nhỉ? Hình như mình không add được các bạn. Whiteboard thì hình như không được. Thì mình sẽ dùng một cái lệnh là mình log sh vào vCenter nhé. Mình sẽ dùng lệnh một service control trừ status, là mình sẽ xem cái status hiện tại của con service của cái con vCenter là gì. Và để stop service nó không có lệnh restart mà mình phải là stop trước, trừ stop. Thì ở đây nó có hai biến, một là mình chữ stop on hoặc là tên cái service, hoặc là mình gọi cái service tên của cái service mình cần stop. Thông thường khi cái quá trình mà mình muốn là add disk của cái con máy ảo vCenter thì mình phải stop service của cái máy ảo đó xuống, hoặc là các bạn có thể tắt shutdown nguyên con máy ảo xuống. Hay là chúng ta chỉ vào, nhưng mà shutdown xuống thì mình phải login vào giao diện của AC host đúng không? Còn nếu mà chúng ta cái AC host mà chứa con vCenter đấy, còn nếu không thì chúng ta attack vào con vCenter, mình gọi lệnh là stop on một phát. Rồi mình vào cái giao diện mà quản trị, mình add thêm cái service, add thêm cái ổ cứng vào, rồi sau đó mình gõ lệnh tiếp là service control trừ start. Thì cũng tương tự như thế, start on hay là start service. Thông thường như mình stop để mình add disk thì mình phải là stop on. Đó. Thì mình sẽ start lại service. Anh add cái whiteboard, nhưng mà whiteboard trên không hiểu là nó không có cho phép add cái whiteboard vào. Thì anh gõ trên cái command line bên phần chat đó, các bạn xem vào phần chat giúp anh nhé. Rồi thì quay lại là sau khi chúng ta khi start lên lại thì
con Windows, con Linux sẽ tự động nó detect được cái phần disk của mình mà nó không cần phải tốn nhiều thời gian. Thì thực ra thì đối với con Linux, Windows của con vCenter Server này nè, rất là đơn giản. Mình thậm chí shutdown cái ảo xuống, mình add disk vào, xong mình power on nó lên là tức là cập nhật ổ đĩa, không cần phải scan kiết gì nữa giống như Windows. Rồi bên cạnh đó thì chúng ta đích vào phần monitor. Trên này thì chúng ta thấy được là cái giao diện, cái màn hình mà mình quản trị cái phần thêm ổ nhé. Mình là resize chứ không phải là thêm ổ. Resize tức là mình tăng cái ổ đĩa lên, tăng cái dung lượng ổ đĩa lên. Thì bên cạnh đó chúng ta có thể xem được cái disk view. Disk view chúng ta có thể đích vào phần monitor, mình sẽ đích vào disk, mình sẽ view được toàn bộ cái disk nó dung lượng như thế nào, rồi CPU memory ở đây thì không có tài nguyên thế nào. Ok, bên cạnh đó thì chúng ta có thể click vào phần tab về service. Mình sẽ xem được tất cả service cái service nào đang start, cái service nào đang stop. Một cái recommend cho mọi người là ở đây trên hệ thống vCenter Server Application á, thông thường các phiên bản 6.7 thì nó có một cái service là vSAN. Thì nếu mà mọi người không dùng tới vSAN thì mọi người có thể top service đó để tránh nó chạy, nó cứ hay gửi cái query ở dưới cái log á. Như mình khi mình có sự cố, mình analyze cái log thì mình đầu như mình thấy là log của vSAN rất là nhiều, bởi vì mình không chạy nên nó cứ bị lúp với dòng lặp, nó tìm service đó. Thì mình stop thì cũng vậy được, chẳng hạn lần muốn stop thì mình gạch service trừ control, gạch giữa control trừ từ stop cái service là tên là vSAN, đó là xong. Bên cạnh đấy thì VMware khuyến cáo là chúng ta nên batching cái visitor update, thông thường là hàng tháng, mỗi tháng một lần. Thì mỗi lần batch đó nó sẽ cập nhật các bản vá rất là critical, hay là cập nhật những cái lỗ hổng bảo mật. Đấy là thông thường là nên như thế. Thì có nhiều cách để update. Thì ngoài cái chuyện là update, mà chuyện là chúng ta chọn phần setting, chúng ta phần check for update automation, còn automatic. Còn nếu mà chúng ta chọn là chúng ta làm một cái repository ở local chúng ta thì chúng ta thể chọn custom lại, hoặc là các bạn có thể là chúng ta bỏ lên luôn cái chức năng này, không cho check out update automatic nữa, mà mình sẽ mỗi lần update mình mau cái Azure file back của Azure file vào thì nó sẽ mình sẽ vào phần check, nó sẽ mau lên ở đây, nó sẽ tự detect lên đây để mình install. Thì cái file mà mình sẽ cho mọi người xem cái thì đây là cái giao diện mà mọi người chúng ta thường login vào, chúng ta download phần mềm vSphere nhé. Thì các bạn sẽ thấy được là cái phần download spec nằm ở này. Chúng ta vào phần download spec thì chúng ta sẽ thấy được rằng ở đây nếu mà chúng ta chọn product tên là VC, là tức là vCenter 7.01, chúng ta search xem có bạn batch nào ở đây không. Đó, ví dụ bạn batch đây là nó ra vào ngày 22 tháng 10 thì nó sẽ bao gồm là cái batch của tháng 6 tháng 10 cộng với nó vào những batch mới đó gọi là 22 tháng 10. Thì mình download cái file ISO này vào, sau các bạn download về, xong bạn mau vào trong cái con vCenter, máy ảo vCenter update của chúng ta, thì chúng ta sẽ
Đấy thì các bạn sẽ vào đây, nó sẽ cái phần check update này, nếu mà chúng ta mau cái ISO file vào đây thì nó sẽ tự hiện lên ở chỗ đoạn cái bảng dưới này, ở đằng sau lưng này nè. Chúng ta sẽ chọn set, sau đó mình install. Thì đó là chúng ta monitor cái hệ thống vCenter và xem log của nó. Rồi bài cuối cùng, lý thuyết cuối cùng trong ngày hôm nay là gì? Là chúng ta sẽ tìm hiểu qua cái chức năng là vCenter Server Reliability. Thì trước đây các phiên bản cũ VMware là phiên bản 6.0 về trước á, thì để đảm bảo sự sẵn sàng của vCenter thì chúng ta sẽ phải mua một cái licensing tên là vCenter HealthDesk. Thì bây giờ đối với cái vCenter hiện nay thì bản thân VMware đã hỗ trợ chức năng là chúng ta tạo HA của vCenter, HA dành riêng cho vCenter nhé. Và cái chức năng này đó là hoàn toàn là miễn phí, đi kèm với license là vCenter Server Standard. Ta tạo được cái này. Thì cái nguyên tắc hoạt động nó thì lý do tại sao chúng ta phải keep cái vCenter luôn luôn sẵn sàng, bởi vì nó là cái lõi hạt nhân của tất cả. Ok, thì mọi người thấy là vCenter là hạt nhân cung cấp các thông tin cho các hệ thống như là BDI, Site Recovery Manager, NSX, hoặc là Automation hay là Orchestrator, nó kết nối đến để nó thực hiện các tác vụ nó, hoặc là nó kết nối các thành phần khác. Nên cái việc mà đảm bảo độ sẵn sàng của vCenter là hoàn toàn là phải cần thiết. Thì vCenter HA nó hoạt động như thế nào? vCenter HA là chúng ta sẽ cấu hình bằng việc là khi ta đích vào phần vCenter là enable chức năng HA thì nó sẽ đòi hỏi chúng ta có một cái card mạng thứ hai của cái vCenter, và nó sẽ tạo thành một cái card mạng thứ hai này chúng ta đặt trong một cái private VLAN hoặc là một cái box group, làm sao nào để hai con vCenter active và passive nó sẽ nói chuyện được với nhau, để làm sao để database nó replication, đồng thời nó là cái mạng của chứa con witness vCenter HA witness. Thì cái active node là bình thường con vCenter chúng ta đang chạy là nó gọi là active node, còn nó sẽ tạo ra một cái vCenter thứ hai, nó là passive node, và đồng thời tạo ra một con witness. Nhưng với cái việc hình thức này thì trường hợp xảy ra là gì? Trường hợp là các bạn sẽ thấy là nếu vCenter server fail, có active node fail, thì mọi cái hành động, mọi cái witness nó check là ok không hoạt đại, nó sẽ yêu cầu con vCenter passive này khởi động lên. Không phải là khởi động, nó là start cái service lên. Bình thường by default là nó sẽ disable service bên này, nó enable service bên này và disable service bên này. Còn bây giờ nó sẽ phải start lên service lên. Nhưng mà chính vì cái start service và cái đồng thời cái IP nó sẽ được switch qua bên cái hệ thống con vCenter này, IP của con vCenter bên này được switch qua này, nên dẫn tới câu chuyện là một điểm là gì? Là khi chúng ta thực hiện cái chức năng là vCenter HA này thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái tự nhiên cái màn hình nó bảo là initialize service, tức là nó chờ cái service nó khởi động lên hết. Cái nghĩa là động tác nó đã chuyển qua đây rồi. Nó không phải là giải pháp mà zero downtime, tức là nó làm một phát switch ngay lập tức, nó không cần như thế, bởi vì bản thân vCenter chỉ mục đích chúng ta management hoặc là cấu hình hoặc là gì đấy, thì nên câu chuyện là nó sẽ chấp nhận chúng ta ngồi chờ khoảng 5 đến 15 phút nó khởi động lên các thợ service lên. Before thì mấy ảo hoạt động rồi, còn chỉ là start service thôi. Sau đó sẽ enable cái các mạng lên là chạy. Trường hợp passive node mà fail thì không có action nào hết, nó cũng không nó sẽ chỉ lời báo là cái duster bị degree thôi, còn bình thường nó vẫn hoạt động bình thường, tại vì mọi cái connection mình đang vào con này. Cách tốt nhất để làm thông thường để cho nó back lại được thì mình sẽ delete cái vCenter A, sau mình enable lại thì để nó tự load lại con mới. Và trường hợp witness fail thì cái active node vẫn hoạt động bình thường, nhưng mà hệ thống sẽ bị degree tương tự như thế, thì mình cũng làm động tác là remove vCenter A xong enable lại. Thì cái vCenter HA thì nó sẽ giúp chúng ta, thứ nhất là chúng ta đảm bảo là cái vCenter chúng ta luôn hoạt động sẵn sàng. Chúng ta sẽ active
mà passive theo mô hình active passive architecture, và chúng ta chỉ cần set up một cách đơn giản là one click, chúng ta là nó sẽ tự động hai bên nó tăng độ sẵn sàng lên liền. Và nếu chúng ta có thể đặt các node ở các dùng khác nhau thì nhưng mà phải là đảm bảo là 10 millisecond latency, không cần có share storage cũng được. Đây là cái requirement. Thì một điểm lưu ý là cái vCenter HA network, tức là cái phần Rabbit network á, là nó phải là một cái subnet khác cái phần Lab Management Network của chúng ta. License chúng ta là vCenter standard ra. Rồi mình sẽ demo cho mọi người xem cái setup vCenter HA. Welcome. My name is Joe Cooper with VMware Education. You know, as vCenter Server becomes a more and more important component in our software-defined data center, it's ever more important that we are able to take proactive steps to protect it. Now, there are a number of ways to do this, of course. Simply using vSphere High Availability does a great job of protecting vCenter Server against hardware failures. Enable HA in your cluster. When patching and performing or other maintenance on vCenter, you can always take a snapshot of your vCenter appliance VM to be sure that you have a rollback plan should something go wrong with your change. You can even rely on your backup team to ensure that the vCenter appliance VM is backed up along with all of your other virtual machines in the environment, or even do an out-of-band file-based backup before you make changes or upgrades. But isn't it time that we bring some clustering features directly into vCenter Server itself, so that we can at least minimize the downtime and increase the reliability of recovering your vCenter in the event of a hard and important active vCenter prerequisite that you have to do. What you need to do is build for yourself. It will be used explicitly for the replication. Mọi người thấy là chúng ta sẽ tạo cái network data replication chẳng hạn để of files, máy configuration files in vCenter, and database changes. So what I've done here to my distributed switch is added a replication virtual machine port group, okay? And I've actually put it on a new VLAN. If you're using a standard switch, you need to go to each of your ESXi hosts and add a virtual machine port group for that. That's the only prerequisite that we have before we dive in and start a very simple, well, I don't know. There's a few questions to answer. Before we start a wizard that enables vCenter HA. So let's go ahead and do that. We've got a replication network, and we've got our vCenter server, which I'm going to point you to right here. As we go to the summary, we can see that it's on the distributed switch. Now, before I ran and recorded this demo here, I practiced a little bit. And the wizard actually created the virtual NIC for me. But bây giờ là mình sẽ add cái card, thêm một cái card thứ hai để chạy cái lớp mạng là data replication, là cái lớp mạng mà internal giữa các công vCenter với nhau. You don't have to have this pre-created. Okay? So let's go ahead and head back over to vCenter. And we're going to go to configure, and you're thì để vào enable cái vCenter thích vào cái cần đến từ phần vCenter nhé. Rồi tắt configure thì chúng ta thấy là vCenter đây. Chúng ta chọn setup vCenter you'll see under settings vCenter HA. Okay? Prerequisite: create that HA network. It's got to be a private network separate from the management network, used for that internal communication between nodes. Less than 10 milliseconds of latency, if at all possible. We are also going to need static IP addresses for all of the nodes on that network. And we're going to define that in this wizard. Okay, so the first thing that we're going to do is select the network for the active node. Let's browse. We'll see the networks that are available. That's the new virtual machine port group that I had just created on VLAN 6.
I'm going to click OK. And now what we'll have the system do is automatically create the passive node as well as the witness node. And it's going to do it simply by cloning your existing vCenter server. Okay? So it looks first of all at our existing vCenter server. Okay? It's in the active node is called VCSA_RC3. That's what I named my virtual machine. Okay? We can see it's running on a cluster. There's the host name that it's running on. Okay? This is the production network that its management NIC is on. This is NIC 0 for that virtual machine. And the data replication network will be on vCenter HA NIC 1. Okay? Right? And that's going to, sorry, the vCenter HA NIC 1 will be on the data center replication distributed switch port group. Okay? The next thing that we're going to do is run through this wizard and define things for the passive node and the witness node. And in particular, we're going to need to give it IP addresses and the like. Okay? So let's go ahead and edit the passive node. What's the virtual machine name? It automatically creates, starting with the original active node, and gives it a -passive tag on it. And I'll select a place for it in my inventory. I'll put it in my VDC management folder. I'll put it in my old home lab cluster. Okay, and I'll put it on a data store. In this case, I've got a nice solid state device based data store. Excellent. Now I'm going to choose the management network. Right? This is going to be the same management network that my active virtual machine is on. Bước kế tiếp là chúng ta sẽ chọn And now I'm going to choose the backend HA network, which I had earlier created. mà chúng ta đang hoạt động với ảo. Còn cái một này là chúng ta sẽ add cái card mà cái vùng zone port group mà chúng ta dùng cho ra biết giữa hai con vCenter ở nhau. Okay, looking good to me. We'll do the same thing now for the witness node. Okay, it's named -witness. That's the way it populated the name. You can rename it. There's the virtual machine folder it goes in. There's the cluster that it's going to run on. There's the data store that it's going to run on. And now the witness node does not have an active network. It's only going to use the replication network to do its quorum duties. Okay, so we'll put that on the data replication network and hit next. Okay, now I've set up the virtual machines themselves, and as I click next, I need to set up their IP addresses. Give it an IP address for the backend replication. In my case, it was VLAN 6, so that's the subnet I'm going to use. And just for conformity, so I know what's going on, I'll give it the same last IP address there. On the back end, since I don't need to route any traffic, I don't need a default gateway here. Okay, we're going to do the same thing now for the passive node. The passive node, we'll give it a different IP address. That one looks good to me. Okay, we'll give it a 24-bit subnet. You can do the subnet mask or the prefix length. And we'll do the same thing for the witness node. How about 77? Okay, and a 24-bit subnet mask or prefix, and hit finish. That's it, folks. Now, what's going on? It's setting up vCenter HA. Let's go ahead and have a look for ourselves at the tasks that are happening. So the first thing that's going on here as we deploy an HA cluster is that it's cloning a virtual machine. Okay. Now at this point, we know that our vCenter is a pretty big VM. Okay. This passive node is going to be a clone, really going to be a full clone of the active node. And we can see here its management IP address. We can see its HA IP address. The passive node has an HA IP address, and the witness node has an HA IP address. I want you to notice something here as well. The passive node has the same management IP address as the active node, but it's grayed out.
when the passive node is powered on, the virtual NIC is not active within the guest OS. It's only until we detect a failure in the active node does the passive node become active. It starts all of vCenter services, and then it engages, turns on, enables the primary virtual NIC, taking over the IP address of the old active node. This way, any systems that were relying on vCenter will now rely on the passive node. This way, when I open up to VCSA01, I'm now hitting the passive node instead of the active node. In other words, there's no other configuration change that's going to be required in any of the other systems that use vCenter, which is a really great thing. Now, from this point, we'll go ahead and let this finish. I'll speed up the video, but we know this is going to Anh take thấy some là time. nó đã chạy, Okay? nó So phân ra. we'll be back in just a moment. Đấy, mọi người sẽ thấy là một tí nó phân ra, nó chạy. Rồi nó sẽ cấu hình những cái rồi. Mọi người thấy là tất cả các mạng đây nó lên. Hiện tại là con vCenter Assistant chưa xong, chờ tí nó up lên nè. Well, it looks like things are pretty good here. We've got an active, a passive, and witness node, and they appear to be up and running. We've got our IP addresses for the back end. We've got 192.168.1.72 on the front end, only on the active node, and then we have the 3 HA network IP addresses for the back end. Now we have the ability to initiate failover in a manual way if that's something that we want to do, where the passive node now becomes active and the active node becomes passive. Well, that does it for me. It looks like things are hanging in there, and we've got our vSphere HA cluster with all 3 nodes on separate. Cái phần vCenter HA nó mục đích để đảm bảo là chuyện mà một vCenter, khi vCenter active node mà nó fail thì nó switch tất cả các service, nó chạy nó sẽ enable lên ở con passive, và chúng ta có thể connect lại vCenter bằng cách là chúng ta gọi refresh lại màn hình, thì nó sẽ một bước để chờ cái active lên. Thì quá trình cấu hình nó rất là đơn giản, là chúng ta chỉ còn cần add cái card mạng của con vCenter này thêm một cái card mạng nằm trong cái vùng mà rồi là rabbit, một cái VLAN nào đó mà chúng ta dùng để dạng là synchronize giữa các cluster. Thì công việc chúng ta sẽ không phải là chuyện là chúng ta phải deploy từng máy ảo nữa, mà chúng ta chỉ là add thêm network. Xong rồi khi chúng ta chọn là HA thì nó hỏi là cái card mạng nào để qua management, là cái chính là công việc cái vùng mà bọt group mà chứa cái máy ảo mà đang chạy production của con vCenter. Sau đó mình có card thứ hai là cái card mà nãy mình tạo ra, vùng zone tạo ra thêm là data replication. Thì khi chúng ta select xong, chúng ta chọn storage, chọn compute, chọn network rồi nọ xong thì nó sẽ hiện ra bảng này. Thì bảng này nó sẽ cho mình biết là cái thông số mình là sẽ được setup như thế này. Mình sẽ chọn thêm là cái nguồn, là chọn nguồn host, rồi mình chạy trên cụm nào, cluster nào. Sau khi chúng ta ấy xong, chúng ta bấm next là nó sẽ tự deploy. Đó, chúng ta tương tự như thế. Nhưng với con Witness nó chỉ thấy cái mạng data replication thôi nhé. Rồi thì sau khi nó xong đó, thì nó sẽ tự động deploy, bấm next, và sau đó chúng ta chỉnh IP. Chúng ta nhập IP của con mặt IP rabbit vào, các IP rabbit chúng ta nhập vào. Sau khi chúng ta khai báo xong thì chúng ta chọn là khai báo xong đầy đủ, thì chúng ta cho nó chạy, thì nó setup. Thì đó là động tác là nó clone cái máy ảo chính, cái con vCenter chính nó clone ra thành 3 con, một con passive và một con dự phòng. Đó là cái cách vận hành nó như thế. Và chúng ta có thể test bằng cách là chúng ta chọn init test failover, lập tức nó chuyển cái con passive này lên thành active, và con active này là trở thành passive. Thì đó là vCenter A. Nó sẽ ra được 3 con trong hệ thống hệ thống. Ok, chúng ta sẽ quay lại slide. Thì
Với VMware thì với chúng ta plan, chẳng hạn ta plan cái kế hoạch này là có thể backup vCenter data mà hàng tháng, thì tất cả việc backup này chúng ta giúp chúng ta restore lại cái vCenter một cách nhanh chóng nhất. Như các bạn có thể restore bằng cái thông thường bằng file thì nó sẽ nhanh hơn nhiều so với việc restore toàn bộ máy ảo. Bên cạnh đó chúng ta dùng enable chức năng là HA của vCenter lên thì chúng ta đảm bảo được độ sẵn sàng của vCenter, thời gian downtime ngắn nhất. Chúng ta có thể monitor resource của vCenter cách chúng ta sử dụng vSphere client hoặc là vô thẳng con vCenter server management để chúng ta bọn 5480 thì để chúng ta có thể monitor được cái resource bên đó nó hoạt động như thế nào. Ok, hôm nay chúng ta sẽ kết thúc đây để cho các bạn tiếp tục lab nhé. Để cho mọi người hiểu được về cái role, tất cả mọi thứ bên trong của vCenter. Chúng ta còn ai còn nợ lab thì cố gắng cuối tuần này hết nhé.